Khúc này xanh không đẹp. Làm ớt thêm không? Ớt thôi. Nè. Một trái ớt xanh đôi nè. Ớt xanh đôi. Đẹp được chưa? Làm nước mắm. Mình chiên bánh xèo. Đây là nước đường, mình thắng rồi nè. Giờ bắt đầu mình cho nước mắm vô. Mình còn đá ớt nữa ha. Hiểm.
Mình nêm coi ngon chưa. Ngon. Cả nhà ơi, hôm nay mình làm pha bột với mình chấm xèo nha cả nhà. Hôm nay mình làm bánh xèo nha cả nhà. Mình pha bột nè. Mình ấy nước cốt rồi cả nhà. Mình pha bột. Nước cốt này mình dắt mình để tủ lạnh nè. Mình ở nhà gia đình mình chỉ có 3 người à, cho nên mình làm ít nha cả nhà. Một bánh xèo mua bột hương xưa á, chiên bánh xèo nó giòn ngon cả nhà. Mình pha thêm bột nghệ. Nếu cả nhà thấy mà đặt mình làm mình pha cái rắc nước cốt á, mình pha thêm nước thêm. Nhà ơi, mình chinh xèo nha cả nhà. Đây là mình đường à. Mình để 2 muỗng đường, một chút muối nha cả nhà. Ở đây bột ngọt, ít bột ngọt để vô trong bột á. Mình đừng để nhiều quá là nó không có giòn nha cả nhà. Mình sắc hành thêm, nó pha chế có hành rồi mà giờ mình muốn làm thêm có hành nhiều nó ngon cả nhà. Cả nhà nhớ coi clip mình, cả nhà mình chiên bánh xèo cho mình có động lực mình làm nhiều món ngon đó nha cả nhà. Kênh của mình là quê tôi Bánh Trang cả nhà, Ngọc Quỳnh nha cả nhà. Mình mới quay clip lần đầu tiên nó hơi lộng cộng, mình có cái gì sơ sót mong cả nhà thông cảm giùm nha cả nhà. Đây là mình cũng củ sắn với lại củ cải đỏ mình xào cả nhà. Giá mình cũng làm giá thêm cả nhà. Mình có giá nè, tép thì mình rang nè cả nhà. Giờ bắt đầu mình chiên ngang cả nhà, chảo nóng để mình chiên. Đây. Đó. Thêm gà vô nó lại ngon. Tróc nó giòn non lắm cả nhà ơi.
Rồi cả nhà ơi, giờ mình chiên thành phẩm hết rồi cả nhà, giờ mời cả nhà ăn bánh xèo với mình nha cả nhà. Mình rất cảm ơn cả nhà nha. Ăn bánh xèo rồi coi đăng ký cho mình nha cả nhà. Kênh của mình là quê hương Bến Tre, quê tôi Bến Tre nha cả nhà.